Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Thay bạn thân đi xem mắt, tôi chỉ định diễn một màn dọa chạy đối phương cho tròn vai. Nào ngờ, người đàn ông hôm đó đẹp trai, lạnh lùng, khí chất ngút trời. Lại chính là ông chủ mới của tôi, còn tôi vừa tự khai đã có 27 mối tình. Vừa đòi dẫn anh ta đi xăm đôi, trời ơi, lần này không chỉ chơi ngu mà còn suýt mất việc, mất cả tim. Thay bạn thân đi xem mắt, tôi mở miệng liền nói trước kia đã yêu 27 người. Còn phối hợp thêm mấy lời sét đánh trời quang. Không nghi ngờ gì, buổi xem mắt này hỏng rồi. Khi tôi còn đang đắc ý vì phá hỏng được cuộc xem mắt, thì lại phát hiện ông chủ mới và đối tượng xem mắt kia giống nhau như đúc. Trời ơi, lần này chơi hơi quá rồi. Hôm nay tôi thay bạn thân đi xem mắt. Trước khi đi tôi còn tưởng đối phương là ông chú hói đầu. Không ngờ, lại là một người đàn ông mặc vest chỉn chu, trêu ghẹo. Với tư cách là người nuôi chó, tôi mở to mắt nhìn anh ta. Nhưng hôm nay tôi có nhiệm vụ, phải khiến đối tượng xem mắt từ bỏ để cứu bạn thân khỏi bị ép cưới. Tôi ngồi đối diện với đối tượng xem mắt, chủ động chào hỏi, chào anh Dư Hoài Húc. Tôi là người hẹn xem mắt với anh, cô gái dịu dàng đáp lại. Dư Hoài Húc gật đầu chào. Bắt đầu pha trà. Tôi chống cằm bằng một tay nhìn chằm chằm vào Dư Hoài Húc không rời mắt. Chậm rãi nói, anh Dư thật sự rất đẹp trai. Nghĩ lại vẫn chưa đủ dọa người. Lại thêm một câu, còn đẹp trai hơn cả 27 người bạn trai trước của tôi. Tay đang pha trà của Dư Hoài Húc hơi run lên. Ngẩng đầu kinh ngạc nhìn tôi. Tình trường của cô cũng phong phú thật đấy. Tôi cười rạng rỡ không thay đổi sắc mặt. Lặng lẽ nhìn ly trà thơm kia. Được đưa đến trước mặt tôi. Liền lập tức đưa một ngón tay ra chạm nhẹ lên mu bàn tay của Dư Hoài Húc. Tay anh cũng đẹp nữa. Tí nữa tôi dẫn anh đi xăm hình nhé. Dư Hoài Húc nhanh chóng rụt tay lại nói không cần đâu. Cảm ơn, rồi bưng ly trà lên uống lặng lẽ. Tôi cảm thấy phải tốc chiến tốc thắng. Nếu không sẽ không kịp hội họp với bạn thân. Đợi anh ấy đặt ly trà xuống bàn, tôi vào thẳng vấn đề, anh thấy tôi thế nào? Muốn đi đăng ký kết hôn với tôi không? Nhanh vậy sao? Dư Hoài Húc giật mình, không tìm hiểu một chút à? Có gì đáng tìm hiểu đâu. Thời gian là vàng mà. Tôi ngồi thẳng dậy, chậm rãi lấy tay trái xoa tay phải. Số may mắn của tôi là 28. Hôm nay vừa hay là ngày 28. Nếu anh đồng ý thì anh sẽ là người đàn ông thứ 28 của tôi. Cho nên không thể bỏ lỡ. Cơ hội chỉ đến một lần. Dư Hoài Húc ngẩn người mất 4-5 giây. Hơi gấp quá thì phải. Gấp ở chỗ nào? Càng sợ lại càng dễ thương. Nếu sống không nổi thì ly hôn là được mà. Tôi nháy mắt với Dư Hoài Húc. Dư Hoài Húc lại không biết nói gì tiếp. Lại uống một hớp trà nữa để né tránh. Đợi ly trà ấy cạn, anh nói xin lỗi. Chúng ta không hợp nhau. Nếu hợp thì có mà gặp mà. Không nghi ngờ gì. Buổi xem mắt thất bại. Nhiệm vụ của tôi hoàn thành mỹ mãn. Sở dĩ hôm nay tôi thay bạn thân đi xem mắt là vì bạn ấy giúp tôi làm một chuyện trùng đúng với thời gian buổi xem mắt. Bạn thân nói, chị em à, tôi giúp cậu một lần. Cậu chẳng lẽ không giúp lại tôi à? Thế là tôi đi xem mắt. Khi tôi gọi điện cho bạn thân chia sẻ thành quả, bạn thân nghe tôi tả lại màn tung chiêu như hổ báo. Liền kêu lên, thì ra cậu là người như vậy đó. Tôi chẳng mấy bận tâm, sợ gì chứ. Dù sao cũng sẽ không gặp lại nữa. Thế nhưng ngay tối hôm đó, tôi tự vả. Lúc đó tôi đang đắp mặt nạ, ngồi trước máy tính chỉnh sửa bản vẽ kiến trúc. Chị Mai ở phòng hành chính, gửi tin nhắn vào nhóm nhỏ công ty. Con trai của ông chủ từ mai sẽ tiếp quản công ty. Mấy ngày tới mọi người đừng đi trễ. Tôi là nhân viên phòng thiết kế kiến trúc, làm việc theo giờ linh động. Nhưng sếp mới lên nắm quyền. Tôi không muốn bị đốt ngay lửa đầu tiên. Thấy lời nhắc của chị Mai, tôi nhanh chóng mở điện thoại, cài liền 6 cái báo thức buổi sáng, rồi mới quay lại nhóm làm việc. Trong nhóm đang rôm rả. Có người hỏi chị Mai con trai ông chủ là ai? Có đẹp trai không? Tôi cũng tò mò. Nhìn chằm chằm màn hình chờ câu trả lời. Màn hình liên tục hiện vài dòng tin nhắn. Sau đó mới là tin của chị Mai. Ông chủ tên là Dư Hoài Húc, là đại thần trong giới kiến trúc ở nước ngoài. Đạt giải thưởng nhiều không xuể. Phía sau còn đính kèm một bức ảnh màu chụp chân dung Dư Hoài Húc. Tôi nhìn ảnh mà tim đập thình thịch. Tên này, khuôn mặt này, chẳng phải là đối tượng xem mắt sao? Ngày hôm sau, tôi còn dậy sớm hơn cả chuông báo thức. Chỉ muốn nhanh chóng đến công ty, cố gắng tránh mặt Dư Hoài Húc. Nhưng sợ gì gặp đó. Khi tôi quẹt thẻ vào cửa và đến sảnh thang máy, Dư Hoài Húc đang đứng thẳng tắp ở đó. Không thể nào, anh ta tới sớm thế cơ à? Mà cũng đụng mặt luôn được. 10 giây sau,
Trong đầu tôi diễn ra một trận đấu nội tâm phức tạp. Nên thú nhận mình đi xem mắt thay người, hay là giả vờ không quen biết đây? Đang đấu tranh thì Dư Hoài Húc quay đầu nhìn sang. Ngay lập tức tôi cảm thấy lưng như bị thiêu đốt, bắt đầu đổ mồ hôi lạnh. Tôi cứng người bước tới, giả vờ như không có chuyện gì, chào buổi sáng, Tổng Dư. Dư Hoài Húc gật đầu nhẹ. Lúc đó thang máy tới, là thang máy riêng dành cho tầng lãnh đạo. Không phải loại tôi, nhân viên nhỏ, được đi. Tôi tiễn mắt nhìn Dư Hoài Húc bước vào thang máy. Trong lòng nghĩ thang máy đến thật đúng lúc. Vừa nghĩ xong, bên trong vang lên giọng nam, còn không vào à? Tôi nén áp lực bước vào thang máy. Dư Hoài Húc hỏi tôi làm ở tầng mấy. Tôi lý nhí trả lời, tầng 28. Dư Hoài Húc bấm nút tầng 28. Còn nói thêm, cô thật có duyên với số 28 đấy. Tai tôi và mặt cùng lúc nóng bừng. Trong đầu toàn là mấy câu nói xến xúa hôm qua. Tôi chưa từng thấy mình mất mặt đến thế. Lại còn lo nơm nớp. Một ngày mới khiến tôi bấn loạn. Chỉ sợ Dư Hoài Húc sẽ đuổi việc tôi. Tôi cứ chốc chốc lại mở hộp thư, xem có thư nào từ phòng nhân sự không. May mà không có. Lúc gần tan ca, tôi còn nhận được nhiệm vụ đi công tác lần trước. Là dự án trọng điểm của công ty, công tác 1 tuần. Điều này cũng đồng nghĩa tôi giữ được chén cơm. Tôi bắt đầu lưu file, dọn dẹp bàn làm việc. Đợi mọi thứ xong xuôi định rời đi, thì chủ nhà cũ gọi điện cho tôi. Này, cô gái, cô làm cái gì thế hả? Tên đàn ông đó lại đến đập cửa rồi. Giọng bà chủ nhà nghe vô cùng bất mãn. Cô có biết phiền hàng xóm cỡ nào không? Mau xử lý ngay cho tôi. Nếu không thì đừng hòng lấy lại 3 tháng tiền cọc. Người mà chủ nhà nói đến là tên bạn trai cũ điên rồ của tôi. Một tên sở khanh ngoại tình. Tôi vì tránh hắn, dù hợp đồng chưa hết vẫn phải dọn đi. Còn hơn 10 ngày nữa là được nhận lại tiền cọc. Tôi không muốn vì tên đó mà mất trắng. Tôi vội vàng xin lỗi, thật sự xin lỗi. Tôi sẽ qua xử lý ngay. Tôi vẫy một chiếc taxi chạy thẳng đến chỗ trọ cũ. Đi thang máy lên lầu. Vừa ra khỏi thang máy, thì thấy Lục Phàm đang đứng ở hành lang. Ung dung nhìn điện thoại. Lửa giận bốc lên, tôi chỉ thẳng mặt, Lục Phàm. Hôm nay anh lại lên cơn gì nữa đây? Trước tiếng mắng mỏ của tôi, Lục Phàm từ từ cất điện thoại. Từng bước tiến lại gần tôi. Mỗi bước đi là một câu chất vấn, tại sao không nghe điện thoại của anh? Tại sao chặn số anh? Tại sao chuyển nhà mà không nói với anh? Sao mà lắm tại sao thế? Tôi nhắc nhở anh bị mất trí à? Chúng ta đã chia tay từ 1 tháng trước rồi. Lục Phàm đứng trước mặt tôi, vươn tay định chạm vào mặt tôi. Từ sau khi biết hắn ngoại tình, tôi thấy toàn thân hắn không chỗ nào là sạch sẽ cả. Tôi lùi ngay một bước, tránh né ánh mắt u oán của Lục Phàm nhìn tôi. Cần gì phải ghét bỏ tôi như thế? Tôi làm chuyện có lỗi với em, tôi nhận. Nhưng em không thể thông cảm hoàn cảnh của anh sao? Cô gái đó là con gái cổ đông công ty anh. Anh cần phiếu của cô ta. Nhưng người anh thích là em. Em đợi anh 3 năm được không? Đợi anh vững vàng rồi anh sẽ cưới em. 3 câu liền một lúc. Câu nào cũng khiến người nghe muốn ói. Làm sao có thể có tư duy lệch lạc đến vậy? Tay tôi bắt đầu run lên. Anh lăn càng xa càng tốt cho tôi. Người lăn cuối cùng lại là tôi. Lục Phàm vẫn đứng đó nói mấy lời vớ vẩn. Nào là anh khổ sở ra sao? Nào là anh muốn cho tôi cuộc sống tốt hơn? Tóm lại ý của anh là anh trong sạch, cam chịu thiệt thòi. Còn tôi thì không hiểu anh, cứ gây sự với anh. Tôi không chịu nổi nữa, quay lưng bỏ đi. Tiện thể dặn luôn chủ nhà, sau này thấy Lục Phàm cứ báo công an. Tôi đi thang máy xuống tầng 1, mở cửa bước ra ngoài. Gió đêm thổi tới, mắt cay xè như muốn rơi lệ. Không phải vì tôi tiếc Lục Phàm, mà là cái cảm giác tuổi trẻ bị vứt cho chó nó mạnh quá. Không muốn bị người khác thấy mình khóc. Tôi bước nhanh hơn, nhưng nước mắt đã rơi thì không kìm lại được, tuôn ào ào không dứt. May mắn là đang giờ cơm tối, trong khu chẳng có mấy người đi lại. Tôi vừa lau nước mắt vừa đi, vừa rẽ qua góc cua. Một bóng người đập vào mắt. Ngay phía trước không xa, một người đàn ông mặc vest chỉnh tề đứng trước cánh cổng sắt đen. Khi tôi nhìn thẳng vào người đó, nước mắt lập tức ngưng lại. Tôi quay mặt đi, vội vàng dùng mu bàn tay lau nước mắt. Tiếng bước chân từ xa dần tới gần. Bóng dáng cao lớn đứng bên cạnh tôi. Trong khoang mũi thoang thoảng mùi nước hoa nam dễ chịu. Dư Hoài Húc hỏi, cô sao thế? Tôi nhanh chóng điều chỉnh cảm xúc, ngẩng đầu đồng thời tháo chiếc tai nghe Bluetooth trên tai phải xuống. Nói dối, tôi vừa nghe một chuyện ngôn tình, viết thật đau lòng, khiến tôi khóc như mưa. Dư Hoài Húc nghiêng người, chỉ vào chiếc xe gần đó, ở đây khó bắt xe. Đi cùng xe tôi nhé.
Thật ra tôi cũng sợ Lục Phàm chặn ở cổng khu. Tôi không khách sáo. Cảm ơn sếp. Lên xe, tôi và Dư Hoài Húc ngồi ghế sau. Có tài xế lái. Dư Hoài Húc vừa lên xe là điện thoại không ngừng. Toàn bàn công việc. Tài xế báo địa chỉ xong. Lấy điện thoại ra định chơi game một chút. Nhưng liếc nhìn thấy vậy không ổn. Sếp đang chăm chỉ bàn công chuyện. Tôi dù rảnh cũng phải tỏ ra bận. Thế là tôi lấy máy tính bảng ra. Mở bộ bản vẽ điện tử dùng trong cuộc họp hôm nay. Trên đó có những ghi chú sửa đổi tôi viết bằng bút đỏ. Tôi lật từng trang bản vẽ. Tìm cách giải quyết dựa vào những ghi chú ấy. Nghĩ vậy liền tập trung cao độ. Đến mức không hay biết Dư Hoài Húc đã nói xong điện thoại. Khi tôi đang chăm chú suy nghĩ phương án chỉnh sửa. Một ngón tay thon dài đẹp đẽ. Chỉ vào góc trái bên dưới màn hình máy tính bảng. Sao trong bản vẽ của cô lại có con ếch thế này? Là Dư Hoài Húc hỏi. Tôi nhìn theo hướng ngón tay anh. Ở góc bản vẽ. Có một chú ếch đứng mặc đồ siêu nhân. Còn giơ tay phải tạo dáng chữ V. Lúc họp chiều nay. Sếp trực tiếp của tôi. Lần trước họp toàn nói mấy chuyện tẩy não không liên quan công việc. Tôi thấy chán quá. Liền cầm bút vẽ vào khoảng trống trên bản vẽ. Vẽ rồi thành con ếch. Mà còn là ếch siêu nhân mặc quần ngoài. Tôi nào ngờ được. Dư Hoài Húc lại nhìn thấy bức tranh đó. Nếu để sếp biết tôi vẽ vời trong lúc họp. Chẳng phải rõ ràng là đang tự làm cháy nồi cơm hay sao? Tất nhiên không thể thừa nhận được. Tôi chỉ vào hình vẽ trên màn hình nói nghiêm túc. Đây là một dự án khách sạn của công ty. Bên A yêu cầu tôi đặt một bức tượng ếch ở giữa hồ sen trong khách sạn. Anh ta hỏi tôi có thể vẽ hình minh họa không? Tôi liền sáng tạo một chút rồi vẽ cho anh ta xem. Tôi thầm khen mình trong lòng vì quá nhanh trí. Nhưng hôm sau, khi tôi đến dự án khách sạn đó công tác, thấy bóng dáng Dư Hoài Húc, tôi lập tức chỉ muốn chết cho rồi. Không phải nói chỉ có mình tôi đi công tác thôi sao? Sao lại có cả Dư Hoài Húc nữa? Nhưng nhờ phúc của Dư Hoài Húc, bên A sắp xếp cho tôi ở một căn biệt thự riêng biệt, làm nơi lưu trú trong chuyến công tác lần này. Dư Hoài Húc ở chỗ khác, tôi được độc chiếm một căn phòng. Tâm trạng cực kỳ tốt, nhưng Lục Phàm lại phá hỏng tâm trạng tôi trong ngày. Gọi điện cho tôi liên tục. Tôi mặc kệ, tặng cho anh ta gói combo chặn số. Nhưng Lục Phàm có bản lĩnh, liên tục tìm được số điện thoại mới. Tôi chặn một cái anh ta lại đổi số khác gọi tiếp. Tôi không nghe thì anh ta nhắn tin dồn dập. Chúng ta là thanh mai trúc mã không thể nói chuyện đàng hoàng sao? Bao nhiêu năm tình cảm. Em nói dứt là dứt thật độc ác. Em rốt cuộc dọn đi đâu rồi? Tin nhắn cứ gửi liên tục không ngừng. Tôi chỉnh chế độ im lặng. Chọn cách mắt không thấy tim không phiền. 1 giờ chiều. Dư Hoài Húc nhắn cho tôi trên app chat nội bộ. Có chỗ cần bàn bạc với cô. Làm phiền cô qua đây một chuyến. Căn nhà của Dư Hoài Húc ngay sát bên cạnh tôi. Tôi đứng dậy đi qua đó. Lúc này, có một người đàn ông đứng trong sân nhà của Dư Hoài Húc. Vẫy tay gọi tôi. Đó là trợ lý của Dư Hoài Húc. Tôi nghe nói từ tin đồn trong công ty. Trợ lý này thực ra là em họ của Dư Hoài Húc. Chuẩn hoàng thân quốc thích. Tôi vội chào hỏi, chào trợ lý Lý. Bên cạnh anh ấy có một chú chó Samoyed lông trắng mượt. Tôi khen một câu, chó nhà anh đáng yêu quá. Trợ lý Lý đi tới. Mở cửa sắt của sân, cô ở biệt thự nào thế? Xa không? Tôi giơ tay chỉ sang căn nhà bên cạnh. Định nói là bên cạnh. Ai ngờ chưa kịp mở miệng. Con Samoyed xinh đẹp kia đã chui ra từ khe cửa. Lao thẳng vào người tôi. Tôi bị trẹo chân. Người và chó cùng ngã nhào xuống đất. Mông đập xuống sàn. Xương sống bị dằn một cái. Đau đến mức tôi muốn chửi con chó. Trợ lý Lý vội vàng chạy ra định túm lấy chó. Nhưng con Samoyed như có thần giao cách cảm. Trợ lý chạy hướng nào nó né hướng đó. Anh ta túm mấy lần đều hụt. Chó càng vui vẻ hú hét chạy quanh. Lưng tôi đau đến mức không đứng dậy nổi. Chỉ có thể ngồi dưới đất. Nhìn đám lông trắng cứ chạy vòng vòng quanh mình. Vài chục giây sau. Không khí đầy lông chó. Cái đuôi chó còn vẫy vẫy táp vào tôi mấy cái. Đúng lúc đó. Một giọng nói vang lên nghiêm nghị. Lại đây ngay cho tôi. Tôi ngẩng đầu thấy Dư Hoài Húc vừa dứt lời. Con Samoyed đang nghịch ngợm liền ngoan ngoãn ngay lập tức. Lon ton chạy tới bên chân Dư Hoài Húc. Cái đầu cọ cọ vào ống quần vest của anh ta. Trợ lý Lý đỡ lấy tay tôi nói, thật xin lỗi, Ôn Nhu nó hơi tò mò. Làm cô sợ rồi. Tôi mượn lực đứng dậy, cười gượng, miệng thì nói không sao. Nhưng trong lòng thì hét lên, cái gì thế này? Con chó này, nó tên là Ôn Nhu á. Chỗ nào mà Ôn Nhu? Tôi nhìn thấy Dư Hoài Húc kéo cổ chó vào trong nhà. Trợ lý Lý bảo tôi, Ôn Nhu nó hơi bị kiểu tăng động khi gặp người lạ. Nhưng chỉ vài phút thôi. Chốc lát cô muốn chơi nó cũng lơ cô luôn ấy.
Tôi hỏi, sao lại đặt tên là Ôn Nhu? Trợ lý đáp, vì nó suốt ngày phá nhà. Chi phí lớn nhất hàng ngày của sếp bọn tôi là thay đồ đạc mới. Thế nên anh ấy chỉ mong một điều duy nhất là nó biết ôn nhu. Đừng phá nữa. Tôi tò mò, ước mơ đó có thành hiện thực chưa? Trợ lý Lý thở dài, đưa ra vẻ mặt nửa muốn nói nửa không. Tôi đi theo trợ lý vào nhà. Vào mới biết, nhà của Dư Hoài Húc giống y hệt căn tôi ở. Ngay cả đồ nội thất cũng không khác gì. Tôi đoán bên A thuê người làm hàng loạt kiểu giống nhau. Sau đó tôi cùng Dư Hoài Húc làm việc ở phòng khách. Thời gian trôi qua rất nhanh đến chiều tối. Bụng tôi bắt đầu đói meo. Dư Hoài Húc đã bảo quản gia chuẩn bị bữa tối từ sớm. Giờ đã bày lên bàn ăn. Sửa bản vẽ xong. Tôi đứng dậy vươn vai. Từ phía cầu thang vang lên tiếng quát lớn của trợ lý Lý. Ôn Nhu, đứng lại cho tôi. Tiếp đó là tiếng gâu vang lên. Và cả tiếng bước chân gấp gáp. Tôi phản xạ nhìn về phía sau. Chú Ôn Nhu lông trắng đang lao xuống cầu thang như bay. Chân Ôn Nhu chạy cực nhanh. Chớp mắt đã tới tầng trệt. Nó rẽ một cái nhắm thẳng vào chỗ tôi đang đứng. Tôi hoảng hốt. Đừng có lại đây. Tôi là kiểu con gái thiếu canxi không chịu nổi đâu. Đúng lúc đó, Dư Hoài Húc kéo tay tôi né sang bên. Ngay sau đó Ôn Nhu đâm đầu vào ghế sofa. Và đến mức chân mềm nhũn. Ôn Nhu lảo đảo đi mấy bước. Cuối cùng đến bên chân Dư Hoài Húc. Chân sau gập xuống nằm sấp dưới đất. Cằm áp lên giày của Dư Hoài Húc. Ngay sau đó, phòng khách vang lên tiếng sụt sịt. Tôi sững người, Ôn Nhu đang khóc sao? Xem ra là đau thật rồi. Dư Hoài Húc cúi đầu rút chân ra, còn khóc được nữa hả? Cái ánh mắt lao đầu loạn xạ kia. Ra đường đánh nhau chỉ có thua thôi. Ôn Nhu đau đến mức đứng dậy. Bốn chân dẫm loạn, vẫy vẫy đầu. Hú lên một tràng phản bác lời của Dư Hoài Húc. Dư Hoài Húc nhìn thẳng vào mắt chó. Anh đã đâm bao nhiêu lần rồi? Dù là con chó ngu nhất cũng phải biết nhớ rồi chứ. Lại là một tiếng gâu vang lên. Ôn Nhu giơ chân đập vào đùi rộng của Dư Hoài Húc như phản đối. Tôi đứng một bên xấu hổ vò tay. Ông chủ lớn đang cãi nhau với chó cưng. Chuyện này không phải mất phí mới được xem sao. Với tinh thần người lớn biết điều, tôi ngồi xổm kẹp cổ Ôn Nhu dưới nách, cố gắng hòa giải. Sếp ơi, chó thì làm gì có ác ý. Nó chắc chỉ thấy vui thôi. Anh đừng mắng nó nữa. Dư Hoài Húc dùng ánh mắt như thể dạy mãi không được. Chừng Ôn Nhu. Cuối cùng quay sang bảo trợ lý Lý dắt nó ra sân. Cho nó đứng úp mặt suy nghĩ lỗi lầm. Úp mặt suy nghĩ lỗi. Dưới ánh mắt kinh ngạc của tôi, trợ lý Lý cầm vòng cổ đeo vào cổ Ôn Nhu. Dắt ra ngoài. Khi tôi nhìn theo bóng dáng người và chó, Dư Hoài Húc nói, ăn cơm thôi. Tôi đi theo Dư Hoài Húc vào phòng ăn. Trên bàn tròn lớn đã bày đầy đủ bữa tối. Dư Hoài Húc chọn một chỗ ngồi trước. Tôi nghĩ phải để lại chỗ cho trợ lý Lý, nên đi xa thêm một chút. Vừa định ngồi xuống, Dư Hoài Húc nhắc, không cần ngồi xa vậy đâu. Chỉ có hai chúng ta thôi. Chỉ có hai người, thế còn trợ lý Lý? Dư Hoài Húc cầm muỗng múc canh, tối nay anh ấy có tiệc xã giao. Không ăn ở đây. Gì cơ, giờ mới nói không ăn thì còn kịp không? Tất nhiên là không kịp rồi. Một bữa cơm đầy áp lực. Món ăn ngon trước mắt mà tôi chẳng thể nào nuốt nổi. Dư Hoài Húc ngồi rất ngay ngắn, gắp thức ăn nhai chậm rãi, tự tạo nên phong thái tao nhã riêng. Tôi như ngồi trên đống lửa, cố tìm một chủ đề để nói chuyện. Chờ nuốt xong miếng cơm, tôi bắt đầu làm nhảm, nghĩ ra gì nói đó. Cuối cùng cũng khiến bữa ăn không quá lạnh lẽo. Cuối cùng cũng ăn xong. Tôi lập tức đứng dậy rút lui. Sếp, tôi về trước đây. Dư Hoài Húc một tiếng. Còn không quên nhắc mai đừng đến trễ họp. Tôi như chút được gánh nặng rời đi. Vừa bước ra khỏi biệt thự, điều đầu tiên tôi thấy là Ôn Nhu đang bị buộc ở góc sân trước. Bận rộn rượt bắt bướm. Chó này lúc không tăng động thì cũng đáng yêu phết. Tôi đi dọc lối ra. Đến cửa sắt thì mở khóa điện tử. Vừa ra khỏi cửa, bất ngờ thấy Lục Phàm đang đứng bên ngoài. Tôi giật thót người. Lập tức xoay người lại. Dầm một tiếng khóa cửa ngay. Lục Phàm sải bước đến trước cửa sắt. Nhìn tôi qua khe cửa. Tôi ngạc nhiên, sao anh lại ở đây? Em không nghe điện thoại của anh, nên anh chỉ còn cách tự tới. Lục Phàm giơ điện thoại lên. Trên cùng màn hình là giao diện định vị tìm thiết bị. Tôi nhìn bản đồ phía trên, mới sực nhớ ra. Lục Phàm biết mật khẩu tài khoản điện thoại của tôi. Rốt cuộc anh muốn làm gì? Tôi mệt mỏi hỏi. Lục Phàm nắm lấy một thanh sắt của cổng. Ngón tay siết chặt từng chút một. Là để anh leo vào kéo em ra, hay em tự ngoan ngoãn ra đây? Dính phải loại cha nam thế này, tôi thật sự muốn nổ tung.
Tôi báo công an bây giờ đấy. Tôi rút điện thoại ra. Lục Phàm không hề do dự. Một chân dẫm lên rào chắn định trèo qua. Tôi sợ hãi lùi lại. Tay luống cuống mở khóa điện thoại. Cùng lúc đó có tiếng bước chân vang lên. Tôi nghe tiếng thì quay đầu lại. Dư Hoài Húc chậm rãi bước đến. Anh ấy đi chậm, nhưng khí thế đầy mình. Dư Hoài Húc vừa đến, Lục Phàm lập tức ngừng động tác trèo tường. Hắn quay lại mặt đất, ánh mắt qua lại đánh giá tôi và Dư Hoài Húc. Lạnh giọng hỏi tôi, cô và anh ta là quan hệ gì? Tôi không cần nói cho anh biết. Tôi còn chưa nói hết. Một bàn tay đặt lên vai tôi. Là tay của Dư Hoài Húc. Anh ấy khoác vai tôi, dẫn tôi xoay người lại, rồi từ từ dắt tôi quay trở vào nhà. Hành động im lặng đó đã cho Lục Phàm câu trả lời, cũng giúp tôi thoát nạn. Sau khi vào nhà, Dư Hoài Húc rút tay lại. Tôi lập tức bước sang bên cạnh. Cảm ơn sếp. Dư Hoài Húc hỏi, vừa nãy là người bạn trai thứ mấy của cô vậy? Tôi cười ngượng ngùng nói, thật ra hôm đi xem mắt tôi chỉ bịa chuyện thôi. Tôi cũng không biết Dư Hoài Húc có tin lời tôi không. Sau đó Dư Hoài Húc phải tham dự cuộc họp nên lên lầu. Tôi sợ Lục Phàm chưa đi, dự định ở lại nhà Dư Hoài Húc. Thêm chừng 1 tiếng rồi mới rời. Ngồi trên sofa, tôi buồn chán lướt điện thoại. Ăn no uống đủ dễ buồn ngủ. Cộng thêm cả ngày chạy đôn chạy đáo. Ngồi một lúc tôi liền thiếp đi. Cuối cùng đánh thức tôi là tiếng vo ve của muỗi. Tôi mở mắt với tay lấy điện thoại xem. Đã hơn 1 giờ sáng. Tôi giật mình. Muộn thế này mà tôi vẫn chưa tẩy trang chưa tắm. Mai còn phải dậy sớm họp. Tôi vội vàng đứng dậy bước nhanh lên lầu. Về tới cửa phòng. Tôi đẩy cửa ra. Cửa vừa mở, trong phòng sáng trưng. Tôi đứng đơ, lúc nào đèn được bật lên vậy. Còn đang ngơ ngác thì có tiếng bước chân vang lên từ xa. Chẳng mấy chốc Dư Hoài Húc mặc áo choàng tắm đen xuất hiện trước mắt tôi. Tôi đảo mắt nhìn quanh. Thấy trong phòng có một chiếc vali màu đen không phải của tôi. Và cả trang phục của Dư Hoài Húc. Tôi lập tức nhận ra đây là phòng của Dư Hoài Húc. Xong rồi. Chết thật rồi. Cũng tại 2 căn phòng bài trí y hệt nhau. Tôi vừa ngủ dậy đầu óc mơ màng. Cứ tưởng là phòng mình. Giờ phải giải quyết làm sao đây? Tôi run rẩy nhìn Dư Hoài Húc. Anh ấy nheo mắt nghiêng đầu siết chặt cổ áo choàng tắm. Tôi vội vàng giải thích, sếp, anh đừng hiểu lầm. Tôi đi nhầm phòng thôi. Một lực đẩy mạnh mẽ không chút nể tình đẩy tôi ra ngoài. Rầm một tiếng. Dư Hoài Húc đóng sập cửa lại. Sau đó là tiếng xả nước trong nhà vệ sinh. Tôi đưa tay lên ôm mặt, muốn khóc. Chuyến công tác mấy ngày nay phải đối mặt với Dư Hoài Húc thế nào đây? Chuyện gì đến rồi cũng đến. Ngày hôm sau tôi phải tham gia cuộc họp với bên A. Buộc phải gặp Dư Hoài Húc. Còn 15 phút nữa mới bắt đầu họp. Tôi quay đầu nhìn sang phía đối diện. Không dám giao tiếp ánh mắt với Dư Hoài Húc. May mà có trợ lý Lý. Anh ấy ngồi giữa tôi và Dư Hoài Húc. Che chắn được phần nào. Không lâu sau, trợ lý Lý thấy tôi có bản vẽ điện tử. Hỏi tôi mượn xem một chút. Rất nhanh, anh ấy nhìn thấy con ếch siêu nhân kia. Lập tức phấn khích như trẻ con cầm đồ chơi đưa cho Dư Hoài Húc xem. Ê anh nhìn nè, ếch siêu nhân. Nhìn cái quần lót ngoài của nó kìa. Dư Hoài Húc bốp một tiếng gập tài liệu lại. Quát trợ lý Lý, cậu không thể bình thường một chút à? Sau đó còn nói thêm, người sau càng ngày càng không bình thường. Câu đó, là nói tôi đấy sao? À, kẻ không bình thường như tôi chỉ muốn khóc. Ai lại muốn bị dán cái nhãn không bình thường chứ? Tôi quyết định phải giải thích với Dư Hoài Húc. Sau khi kết thúc cuộc họp, tôi đứng dậy gọi, sếp. Dư Hoài Húc và trợ lý Lý cùng lúc đứng dậy. Nói chuyện kiểu này, tất nhiên phải tránh xa trợ lý Lý, cái loa phóng thanh. Tôi nói, có một phương án muốn xác nhận với anh, khá gấp. Dư Hoài Húc nhìn tôi 2 lần. Rồi quay lại dặn trợ lý Lý đi mua cho tôi ly cà phê. Sau khi trợ lý rời đi, tôi lập tức giải thích. Với thái độ vô cùng thành khẩn. Tôi mở điện thoại ra cho anh xem ảnh. 2 căn phòng giống nhau như đúc. Sắc mặt Dư Hoài Húc cuối cùng cũng dịu lại. Rốt cuộc tôi cũng rửa được nỗi oan. Chuyện tốt như vậy, tất nhiên phải ăn lẩu ăn mừng. Tiễn Dư Hoài Húc xong, tôi rời khỏi công ty bên A. Đứng trước sảnh tòa nhà lướt điện thoại. Xem gần đây có quán lẩu nào ngon. Có người gọi tôi. Tôi ngẩng đầu lên. Trợ lý Lý cầm 2 ly cà phê bước đến. Tôi buột miệng, sếp đi rồi mà. Tôi biết, trợ lý Lý đứng cạnh tôi. Không nói gì. Nhưng ánh mắt nhìn chăm chú về phía bên tay phải. Tôi nhìn theo ánh mắt của anh ấy. Ngay bên kia đường, Dư Hoài Húc đang đứng đối diện một cô gái xinh đẹp. Tính tò mò nổi lên. Tôi hỏi, cô gái đó là ai thế? Vợ sếp à? Đừng có nói bừa. Trợ lý Lý tỏ vẻ bức xúc.
Nếu cô ta mà làm vợ sếp, công ty tụi tôi sẽ loạn cào cào luôn. Ngữ khí, từ ngữ này, nghe là biết có chuyện. Tôi huých tay vào tay trợ lý Lý, nói nghe thử coi. Trợ lý Lý đúng là không giấu nổi chuyện. Vừa đau là kể tuốt tuồn tuột. Tóm lại là, cô gái đó mê mệt Dư Hoài Húc. Dù bị Dư Hoài Húc từ chối thẳng thừng, vẫn mặt dày bám giết không buông. Mà càng ngày càng điên rồ. Có lần, cô ta thuê cả màn hình quảng cáo lớn ở khu phố sầm uất nhất nước ngoài, phát biểu tình yêu với Dư Hoài Húc. Còn chiếu 24/24. Dư Hoài Húc nhìn đến mức muốn nổ đầu. Tháng này anh ấy mới về nước phát triển, mới yên ổn được vài ngày, thì vị cô nương quyền lực này lại đuổi theo về nước. Vừa nãy, cô ta nói với Dư Hoài Húc, nếu hôm nay anh không gặp cô ta sẽ thuê xe chạy vòng vòng thành phố, mở loa phát bản tuyên bố tình yêu. Cô gái này đúng là điên nhẹ. Còn sếp thì thật thảm. Không hiểu sao, tôi nhớ lại chuyện tối qua Dư Hoài Húc giúp tôi. Trong lòng thấy bứt rứt. Không được, người ta giúp mình một lần, ân tình này phải trả. Thế là tôi rủ dê trợ lý Lý, lái xe đi, cứu sếp nào. Trợ lý Lý hỏi, cứu kiểu gì? Không làm thì thôi, làm là phải làm tới nơi. Giờ tôi đang ngồi ở ghế sau xe, đợi xe chạy đến gần chỗ Dư Hoài Húc và cô gái kia. Tôi hạ cửa kính xuống. Bên tai là giọng cô gái kia, tại sao lại không được? Không thử sao biết không hợp. Tôi với anh đẹp đôi vậy mà. Tôi chính là thích anh. Tôi muốn lấy anh. Gan cũng to ghê đấy, nhưng tiếc là... Tôi hắng giọng rồi hô, chồng ơi, còn bao lâu nữa vậy? Con gái bảo nhớ anh rồi. Một tiếng chồng ơi của tôi khiến Dư Hoài Húc nghẹn họng. Đồng thời tôi cũng nhận được một bữa trưa. Do sếp tài trợ, ăn là lẩu. Chính tôi là người chọn món. Ăn xong, trợ lý Lý đi thanh toán. Chỉ còn tôi và Dư Hoài Húc. Anh hỏi, chiều nay cô có việc gì không? Đứng trước sếp thì dù không có cũng phải giả vờ bận việc sửa phương án. Là dự án hồi nãy à? Tôi gật đầu, cái đó không gấp lắm. Nếu chiều anh rảnh thì đi với tôi đến một nơi. Tôi không hề ngờ tới. Chỗ mà Dư Hoài Húc đưa tôi đến là đi làm tình nguyện viên cứu trợ mèo hoang. Trước khi xuất phát, tôi và Dư Hoài Húc quay lại biệt thự thay đồ công sở. Cùng mặc đồ thể thao đen rất ăn ý. Đây là lần đầu tiên tôi thấy Dư Hoài Húc không mặc vest. Trang phục này khiến anh ấy trông gần gũi hơn hẳn. Khi đến nơi tập hợp của tình nguyện viên, chỗ đó đã bắt đầu làm việc. Hôm nay nhiệm vụ khá đơn giản, là tìm những con mèo hoang chưa triệt sản, giao cho nhân viên xử lý. Tôi và Dư Hoài Húc làm việc cùng nhau. Theo bản đồ nhân viên phát, rất nhanh đã tìm được là những con mèo hoang cần phải triệt sản. Sau đó tôi đi vào một con hẻm nhỏ, bên cạnh một đống rác ở cuối hẻm. Tình cờ phát hiện một con mèo tam thể bé xíu. Không biết mèo mẹ đã đi đâu. Chú mèo con run rẩy toàn thân. Đói quá nên cứ kêu meo meo. Tôi và Dư Hoài Húc xin nhân viên một ít thức ăn. Mèo con ăn no rồi liền quấn lấy tôi và Dư Hoài Húc, cứ quanh quẩn dưới chân chúng tôi không chịu đi. Dư Hoài Húc gợi ý, cô có muốn mang nó về không? Thật ra tôi cũng rất thích chú mèo đó, nhưng tiếc là điều kiện không cho phép. Chỗ tôi ở hiện tại chủ nhà không cho nuôi thú cưng. Dư Hoài Húc cầm một chiếc khăn. Anh cúi người quấn mèo con trong khăn, ôm vào lòng nâng niu như em bé. Anh cúi đầu nhìn mèo, nhẹ giọng nói, đã không đi theo được cô chủ xinh đẹp, vậy thì theo tôi về nhà nhé. Lúc Dư Hoài Húc nói câu này, anh không nhìn tôi lấy một lần, nhưng giọng nói cương chiều của anh lại khiến tim tôi chấn động một chút. Tôi không diễn tả được cảm giác đó, chỉ là đột nhiên thấy người đàn ông này thật đáng tin. Từ một buổi xem mắt thay vai đầy hỗn loạn, tôi cứ ngỡ bản thân đã đào một cái hố sâu không đáy. Nhưng hóa ra, người đàn ông mà tôi từng tìm cách đuổi khéo ấy lại là người duy nhất không ngại bước vào thế giới hỗn loạn của tôi. Từng bước một kéo tôi ra khỏi quá khứ cũ kỹ. Cuối cùng, tôi không cần phải đóng vai ai khác nữa. Bên cạnh Dư Hoài Húc, tôi được là chính mình, ồn ào, bốc đồng, có đôi chút ngốc nghếch, nhưng cũng là người anh ấy muốn nắm tay đi đến hết cuộc đời. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.